Tập 39. Không ổn, trong làng thấy lửa kìa. Hình như trong làng có người của mình. Có vẻ vừa xảy ra một trận đánh. Chắc là chính ủy với bọn họ đã đánh lui giặc rồi nhỉ. Không phải người mình, là giặc. Giặc, vậy chính ủy với họ chuẩn bị chiến đấu. Xong. Thông báo tiểu đội 1 chuẩn bị rút. Có. Cảnh giới. Thưa chỉ huy, đột nhiên có một toán xuất hiện ở cổng làng, số lượng chưa rõ. Họ mang theo nhiều vũ khí tự động, là một đơn vị bát lộ quân cực mạnh. Tiểu đội 1 đã có nhiều người hy sinh. Đội trưởng xin chỉ thị, ra lệnh cho tiểu đội 1 che rút lui tại chỗ. Có. Rút. Triệu Kiệt nhìn xuống chân. Hiểu. Đoàn trưởng, có mình bẫy. Tháo nó ra. Đoàn trưởng, đoàn trưởng, đoàn trưởng, cuối cùng anh cũng về. Bộ chỉ huy còn lại bao nhiêu người? Hết sạch rồi, không còn ai. Ngay khi trận chiến mới bùng nổ, chính ủy đã dặn vệ sĩ của ông, Triệu Tiểu Hổ, đưa tôi vào đường hầm rút lui. Triệu Tiểu Hổ đã đưa tôi vào đường hầm, nói tôi phải giữ máy vô tuyến an toàn, rồi hắn quay về đón chính ủy. Nhưng tôi chờ trong đường hầm, chờ mãi, không bao giờ thấy chính ủy và Triệu Tiểu Hổ trở lại. Sau đó, tôi nghe thấy tiếng nổ. Rồi sau đó phát hiện cửa hầm bị phá sập. Tôi vội bò theo đường hầm ra khỏi làng. Đoàn trưởng, chính ủy đã hy sinh để bảo vệ máy vô tuyến, nên đã từ bỏ cơ hội rút lui đó. Đoàn trưởng, đoàn trưởng. Trụ. Tới. Đưa Tưởng Phúc xuống nghỉ ngơi. Có. Lãnh đạo.
Đoàn độc lập còn mình đây. Đi đường bình an nhé. Báo cáo. Vào. Nói đi. Danh sách thương vong đã kiểm xong. Đoàn độc lập Hổ Đầu Sơn chính ủy Lý Dũng hy sinh. Tiểu đội bảo vệ bộ chỉ huy, từ đội trưởng trở xuống, 43 người toàn bộ hy sinh. 5 cán bộ tham mưu ở lại hy sinh. Người duy nhất còn sống trong bộ chỉ huy là Trương Tưởng Phúc, người vừa bò ra từ đường hầm. Còn một bộ vô tuyến. Trong trận đánh ở cổng làng với bọn Nhật, tiểu đội 2 và 3 của đội đặc nhiệm, mỗi đội mất một người. Trung đội 3, 5 người hy sinh, 3 người trọng thương. Về việc chính ủy hy sinh và tổn thất của bộ chỉ huy, tạm thời không tiết lộ ra ngoài. Giao cho các bạn trung đội 3 chịu trách nhiệm phong tỏa thông tin. Bên Triệu Kiệt, anh cũng cử người đi báo. Hiểu. Hiện giờ quan trọng nhất là không để dân thường biết tổn thất của ta. Phần dân tôi đảm nhận an ủi. Trên đường chúng tôi truy đuổi không ngừng, đuổi đến tận nửa đêm mới bắt kịp 2 tên giặc đó. Lúc đó họ đang nghỉ ngơi. Chúng tôi xông lên, chém từng tên một. Đoàn trưởng, chính ủy đã hy sinh. Tôi biết ông đau hơn ai cả. Tôi, Lâm Thủy Sinh, không khéo ăn nói, nhưng tôi đảm bảo sẽ tìm được bọn giặc đó, chém từng tên, từng nhát, lấy đầu họ để tưởng niệm chính ủy. Bây giờ tôi thông báo phương án tác chiến. Bao vây kìm chân địch. Tuyệt đối không cho bọn giặc này tự do ra vào Hổ Đầu Sơn nữa, tự do chọn mục tiêu tấn công. Báo cho các đơn vị nâng mức sẵn sàng chiến đấu lên cấp 1. Đổi khẩu lệnh hiện tại. Với những đơn vị trả lời sai khẩu lệnh, có thể bắn thẳng luôn. Thứ hai, lừa địch. Thông báo cho chính quyền các huyện, xã. Đợt quân xâm lược lên Hổ Đầu Sơn, đa số đã bị ta tiêu diệt, chỉ còn hơn 20 tên. Còn tổn thất bên Bắc Lộ quân chỉ khoảng 10 mấy người. Hiểu. Thưa chỉ huy, tình hình thế nào rồi? Sao ông lại bị thương? Còn một người nữa, chỉ trong 2 ngày ngắn ngủi, Hổ Đầu Sơn đã thay đổi rất nhiều. Các đường trọng yếu đều có Bắc Lộ quân canh giữ. Mỗi làng đêm nào cũng có đội tuần tra. Người dân ở đó hình như đều được trang bị vũ khí rồi. Những dân quân được trang bị đó, ban ngày theo đội, liên tục truy tìm đoàn Bắc Lộ quân ta. Lên núi tìm kiếm rồi đêm về lại về làng của họ. Giờ trên đường phố ít người qua lại hơn hẳn, và ra vào giữa các làng cần một loại giấy tờ đặc biệt để qua chốt. Họ gọi loại giấy này là thẻ thông hành. Chính vì chúng ta không có thẻ nên mới bị họ bao vây tấn công.
Đại đảo quân không may đã tử trận. Tôi cũng bị thương. Chu vệ quốc hành động nhanh thật. Các anh đã dò được không? Về đợt tấn công của chúng ta tối hôm kia gây tổn thất thế nào cho Bác Lộ quân? Theo dân địa phương thì đợt tấn công tối kia của ta chỉ khiến Bác Lộ quân ở Dương Thôn vong chục người thôi. Không thể nào. Điện báo cho Miyamoto, lần đầu đại bàng kiếm mồi chưa chộp được cừu béo. Để tìm cơ hội kiếm mồi lần 2, đề nghị bắt đầu ngay kế hoạch truy bắt. Có. Báo cáo. Thưa Thứ trưởng Lữ đoàn, Trung tá Trúc Hạ gửi điện báo tới. Ông đề nghị bắt đầu ngay kế hoạch truy bắt. Chuyện điếu thuốc đặc biệt thế nào rồi? Xin tưởng Trúc Hạ Trung tá. Hãy báo lại cho Trúc Hạ Trung tá rằng kế hoạch truy bắt sẽ chính thức bắt đầu lúc 14. Không hôm nay. Có. Chiều 7 tháng 5, 14. 2 đại đội đại quân của quân Nhật cộng với 3 trung đoàn quân phò, tổng khoảng 5.000 người. Đột ngột từ 2 hướng Thái Phong và Lãi Dương, quét dọc cơ sở Hổ Đầu Sơn của ta. Hướng tấn công chính là Thái Phong. Nhưng 2 mũi quân bị chặn ở Thanh Phong Hạ và Kỵ Mông Khẩu, bị quân ta lợi dụng địa hình, phối hợp đánh cản từng lớp, tiến triển chậm. Vì lần quét này của bọn Nhật, trong giai đoạn này công việc chính của ta phải chuyển từ tìm diệt đội đột kích của Trúc Hạ ở vùng Hổ Đầu Sơn sang phản quét. Các đơn đóng giữ các đường trọng yếu, phụ trách cảnh giới ngay lập tức quay về, để khi bọn Nhật vào căn cứ ta, che chắn cho dân làng di tản. Các tổ đội ở từng khu, dân quân làng rút nhân lực chủ chốt, bổ sung cho lực lượng tuyến đầu. Còn đội đột kích của Trúc Hạ thì sao? Do đội đột kích của Trúc Hạ vẫn còn ở Hổ Đầu Sơn, đoàn đội huyện và chính quyền huyện tạm thời không thể về Triệu Trang. Chúng tôi nghe theo sắp xếp của đoàn độc lập. Đoàn trưởng. Không vấn đề gì. Hành động vào ban đêm. Có. Đội xe có tổng cộng 27 xe thồ một bánh, mỗi xe chở 4 thùng. Người kéo xe đều là lính Bác Lộ quân. Ngoài ra còn hơn 100 lính Bác Lộ quân vũ trang đầy đủ hộ tống theo sau. Mỗi người đeo một túi nhỏ ở hông. Nhìn bề ngoài thì có vẻ là túi đựng mặt nạ phòng độc. Cuối cùng họ vào khu vực số 9 và chui vào một hang dung nham. Lực lượng canh hang là một trung đội, 37 người, 27 chiếc xe thồ. Mỗi xe có 4 thùng. Tổng cộng 108 thùng hàng. Số lượng đúng y như dự đoán. Ai nấy đều mang mặt nạ phòng độc. Khâu phòng hộ cũng làm rất kỹ. Chỉ một trung đội thôi, xử lý không khó. Vệ quốc. Chẳng lẽ đây lại là lỗi của cậu sao? Thưa chỉ huy, chẳng phải đây là kết quả ngài muốn thấy sao? Sau khi kế hoạch săn đuổi bắt đầu, Bác Lộ quân buộc phải điều quân lực để đối phó với đợt càn quét của Hoàng quân. Nhờ vậy mà chúng ta mới giành lại được không gian hoạt động đủ lớn. Lần này Bác Lộ quân di chuyển hơn thùng thuốc đặc chủng đó. Chắc là sợ rằng một khi Hoàng quân phá được vòng phòng thủ ngoài, họ sẽ mất đi vũ khí để uy hiếp quân Nhật. Nhưng chắc chắn họ không ngờ rằng chúng ta lại dò được thông tin này chỉ trong thời gian ngắn thế này. Có lẽ đây chính là cái mà người Trung Quốc nói: ve sầu bắt sâu, chim sẻ rình sau lưng. E là lần này chúng ta không phải chim sẻ, mà là con ve rồi. Thưa chỉ huy, dù giờ phạm vi hoạt động của ta rộng lớn thật đấy, nhưng đơn vị Bác Lộ quân đó vẫn đang ráo riết truy lùng chúng ta. Chúng ta phải lập tức chuẩn bị đối phó. Nếu không thì tiếp tục theo dõi. Rõ. Trong phạm vi 10 km quanh đây không phát hiện tập trung quân Bác Lộ. Đơn vị vẫn truy đuổi ta, đã tiến vào khu vực số 11, cách ta gần nhất 18 km.
Ngoài ra, lực lượng ngoài hang không tăng thêm. Bọn họ trú bên ngoài hang, trong 3 căn lều mới dựng. Có vẻ rất kiêng dè thứ gì đó trong hang. Có 4 lính gác bí mật quanh hang, thay ca mỗi 2 tiếng. Lần thay gần nhất là lúc 20, không. Bây giờ là 20, 29. Nếu sau 2 tiếng nữa, tình hình vẫn như cũ, chúng ta sẽ hành động lúc 5 bắt đầu tác chiến. Giờ chia nhiệm vụ. Đội 2, sau khi hành động bắt đầu, 9 người của các cậu sẽ xử lý các lính gác ngầm ở hang, đồng thời kiềm chân lực lượng canh gác. Rõ. Đội 1, sau khi hành động bắt đầu, 6 người mang thuốc nổ vào hang, phá hủy toàn bộ hơn trăm thùng thuốc đặc chủng. Nhớ kỹ, để phòng rủi ro, trước khi vào hang phải đeo mặt nạ phòng độc. Rõ. Đội 3, khi hành động bắt đầu, 6 người của các cậu phụ trách hỏa lực yểm trợ, đảm bảo đường rút lui an toàn. Rõ. Vệ quốc, cho dù cậu là chim sẻ, thì tôi cũng sẽ ngay trước mắt cậu bắt được con ve đó. Hành động. Rõ. Đi. Đội 1, theo tôi. Mặt nạ. Hành động. Bắn pháo hiệu. Rõ. Đội 1 và 2 đã bị xóa sổ. Thưa chỉ huy, mau rút đi, nếu không chúng ta sẽ bị diệt sạch mất. Thưa chỉ huy, tôi xin ngài mau rút lui đi, bác lộ quân sắp tới rồi. Đi, yểm trợ.
Đoàn trưởng, ta đã tiêu diệt 18 tên trong đội đặc chiến Nhật. Tức là giờ chỉ còn 4 tên theo Trúc Hạ Tuấn. Đội 1, theo tôi, đuổi. Trong đám truy kích phía sau, chắn có chuyên gia theo dấu và tác chiến rừng rậm. Nếu không thì làm sao họ có thể nhanh như vậy mà né hết dấu giả tôi bày ra, lại còn không bị thương tí nào khi băng qua bẫy mình và bẫy của chúng ta. Chỉ một nước sai là thua cả ván cờ. Không ngờ chỉ vì một sai lầm của mình mà làm mất bao nhiêu tinh anh của đế quốc. Thưa chỉ huy, nhiệm vụ lần này thất bại hoàn toàn là lỗi của tôi. Tôi sẽ chịu toàn bộ trách nhiệm. Các anh đi đi, tôi sẽ ở lại đánh lạc hướng truy binh cho các anh. Thưa chỉ huy, lần hành động này tuy thất bại, nhưng chỉ cần ngài còn sống trở về, tôi tin rằng sẽ có một ngày ngài sẽ tái lập được một đội đột kích mới. Không còn nhiều thời gian đâu. Thưa chỉ huy, mọi chuyện đều có cách giải quyết, ngài nhất định làm được. Được, nếu ta còn có thể cùng nhau trở về, ta nhất định sẽ rửa sạch nỗi nhục hôm nay. Thưa chỉ huy, xin lỗi, nhưng tôi không thể tuân lệnh. Nếu không dẫn địch đi chỗ khác, ngài sẽ không thể rút an toàn. Vì tương lai của đội đột kích, xin ngài hãy đi một mình. Xin ngài hãy đi một mình. Thưa chỉ huy, được làm thuộc hạ của ngài là vinh hạnh lớn nhất của tôi. Đi. Tản ra. Thủy sinh, hướng 1 giờ có Triệu Kiệt. Rõ, rõ. Xông lên. Anh Thủy sinh, chỉ tìm thấy 3 xác thôi. Đoàn trưởng, còn một tên Nhật nữa. Tôi dẫn người đuổi tiếp. Không cần. 3 tên đó là để che đường rút cho Trúc Hạ Tuấn. Với khả năng của hắn, chừng đó thời gian là đủ để trốn thoát rồi. Giỏi thật, đến cả tôi cũng không đuổi kịp. Lãnh đạo ơi, tôi còn chờ anh giới thiệu tôi vào đảng mà. Không ngờ anh đi nhanh như vậy. Anh còn nhớ không? Lần đầu chúng ta gặp nhau, anh nói với tôi rằng
Anh sẽ mời tôi uống rượu. Rồi sao? Rồi anh lại nhốt tôi luôn. Kết quả là đến giờ tôi vẫn chưa được uống giọt nào cả. Anh còn chưa mời tôi uống rượu, đã bỏ tôi mà đi rồi. Anh bảo tôi biết làm sao đây? Không sao đâu. Tôi không trách anh. Hay là thế này đi, tôi mời anh uống rượu. Anh quay lại đi. Vệ Quốc, chuyện này không phải lỗi của cậu. Đừng tự trách nữa. Chỉ cần chúng ta đuổi được bọn Nhật ra khỏi Trung Quốc là đã có thể ngẩng đầu trước linh hồn các liệt sĩ rồi. Trần Di, huyện ủy và chính quyền huyện giờ có thể quay lại Triệu Trang rồi. Anh gấp đuổi tôi về vậy à? Không phải đâu, tôi lo cho cô thôi, sợ bọn Nhật lại càng quét. Nghe lời đi. Yên tâm, tôi về là được mà. Anh cũng phải chăm sóc bản thân cho tốt. Vệ Quốc, đưa khẩu súng đó cho tôi đi. Cô lấy làm gì? Đưa tôi đi. Đoàn độc lập Hổ Đầu Sơn đồng ý với đề nghị của các anh. Nhân danh Bộ Chỉ huy sư đoàn 115 thuộc Quân đoàn 18 Quân Cách mạng Quốc dân, trao tặng đồng chí Lý Dũng, nguyên chính ủy đoàn độc lập Hổ Đầu Sơn, danh hiệu liệt sĩ cách mạng và truy tặng huy chương hy sinh vì Tổ quốc. Trao tặng danh hiệu liệt sĩ cách mạng cho 48 đồng chí khác, gồm Triệu Tiểu Hổ đồng ý để đoàn độc lập Hổ Đầu Sơn do đồng chí Trương Nhân Kiệt, nguyên trưởng phòng chính trị kế nhiệm, tạm thời không lập lại chức trưởng phòng chính trị. Đồng chí Triệu Kiệt được bổ nhiệm làm phó tham mưu trưởng đoàn độc lập. Bác bỏ đơn xin tự xử lý kỷ luật của đoàn trưởng Chu Vệ Quốc, Quân đoàn 18 Quân Cách mạng Quốc dân, sư đoàn 115. Các đồng chí, từ nay đừng gọi tôi là trưởng phòng Trương nữa. Hãy gọi tôi là chính ủy Trương. Cảm ơn mọi người. Hôm nay chúng ta họp lại đây, chủ yếu là để bàn cách giải quyết vấn đề khủng hoảng lương thực ở Hổ Đầu Sơn. Mọi người cứ thoải mái góp ý nhé. Theo cuộc khảo sát mới nhất, tổng dân số trong khu căn cứ Hổ Đầu Sơn là 126.000 người. Mức tiêu thụ lương thực tối thiểu mỗi ngày của một người, kể cả tính thêm rau dại, ngũ cốc, quả hồng, cũng phải cần 6 lạng. 26.000 người, tức là hơn 47.000 cân gạo mỗi ngày.
mà năm nay mất mùa. Dù đã đến thời kỳ gieo trồng vụ thu, nhưng lượng lương thực còn lại hiện nay vẫn không đủ để cung ứng cho toàn khu. Chúng ta còn thiếu ít nhất 3 tháng lương thực. Nói cách khác, lượng thiếu hụt hiện tại là 4,5 triệu cân. Các đồng chí, 6 lạng trên ngày chỉ suất của dân thường thôi. Còn bộ đội vì chiến đấu liên tục, suất ăn phải là 12 lạng trên ngày. Vì vậy thực tế, lượng thiếu hụt còn nhiều hơn 4,5 triệu rất nhiều. Tôi xin góp ý một chút. Nói đi. Tôi vốn là dân săn bắn. Giờ đang là mùa đi săn tốt nhất ở Hổ Đầu Sơn. Mấy năm trước, vào mùa này một mình tôi nửa tháng đã có thể săn được hơn 1.000 cân thịt. Tôi nghĩ thanh niên đi săn ở đây chắc phải hơn 1.000 người. Nếu tập hợp họ lại cùng vào rừng săn, trong 2 tháng săn được 1 triệu cân thịt. Chắc chắn là làm được. Tốt quá rồi. Tuyệt vời. Thủy Sinh, cậu đúng là gỡ được bài toán lớn đấy. 1 triệu cân thịt, còn hơn cả 1 triệu cân lương thực nữa cơ. Tôi thấy đề xuất của đồng chí Thủy Sinh rất khả thi. Có thể làm thử. Thủy Sinh, cậu phụ trách. Rõ. Tốt quá. Vậy là có thể bù được hơn 1 triệu cân thiếu hụt. Nhưng vẫn còn hơn 3 triệu cân nữa. Phải làm sao đây? Gần đây ở Hổ Đầu Sơn, có 3 huyện đã bắt đầu thu hoạch vụ thu. Nghe nói năng suất khá cao. Chúng ta có thể nhờ các đồng chí ở vùng đồng bằng giúp không? Xem có cách nào hỗ trợ được không? Giờ phụ trách tình báo là đồng chí Triệu Kiệt. Mời đồng chí báo cáo tình hình. Dân, theo tin từ các đồng chí đảng viên hoạt động bí mật, năm nay 3 huyện Thái Phong, Lãi Dương và Thanh Nguyên đều được mùa lớn. Nhưng bọn Nhật để ngăn lương thực vào núi, đã cho quân chốt chặt các tuyến đường, nên lương thực từ Thái Phong và Lãi Dương khó mà vận chuyển được vào. Nhưng Thanh Nguyên cũng được mùa. Chúng ta có thể tính chuyện mượn lương thực từ đó. Triệu Kiệt, có thể nhờ các đồng chí bên ngoài núi chuẩn bị giúp khoảng 1,5 triệu cân gạo không? Với lực lượng vũ trang của ta hiện nay, gom được 1,5 triệu cân chắc là không quá khó. Tốt, như vậy lượng thiếu hụt hiện giờ chỉ còn 2 triệu cân nữa. Nhưng dù có gom được lương thực ở ngoài núi, quan trọng là làm sao vận chuyển được vào trong. Trương Sở, chuyện này tôi đã nghĩ tới rồi. Chỉ là tạm thời, anh vẫn phải coi nó là bí mật quân sự. Vấn đề vận chuyển lương thực vào núi thực ra có thể kết hợp luôn với việc mượn lương thực ở Thanh Nguyên. Đoàn trưởng Chu, tôi muốn biết cụ thể kế hoạch của anh. Làm sao lấy được 2 triệu cân đó? Chính ủy Trương, tôi thật sự không cố tình giấu, chỉ là lần này hành động có liên quan trực tiếp tới kế hoạch quân sự nên thuộc loại tuyệt mật. Hiện tôi chưa thể tiết lộ. Khi tới lúc thích hợp, tôi sẽ nói rõ. Triệu Kiệt, anh liên hệ với các đồng chí đảng viên nhờ họ giúp gom đủ 1,5 triệu cân lương thực đó. Khi chuẩn bị xong, tôi sẽ cung cấp tuyến đường toàn để vận chuyển vào núi. Rõ. Từ Hổ, có mặt. Tôi cần anh lên kế hoạch hành động chi tiết ngay, khiến cho bọn Nhật tuyến phong tỏa Lãi Dương và Thái Phong trong vòng 10 ngày không được yên thân. Rõ. Thủy Sinh, điều toàn bộ lực lượng trực thuộc đoàn và cả các đơn vị đang tác chiến luân phiên ngoài núi về ngay căn cứ. Tốt. Kế hoạch hoàn tất. Trần Di, Trương Sở, thông báo cho huyện ủy và chính phủ chuẩn bị nhận lương. Rõ. Rõ. Cái gì? 3 triệu cân lương thực? Đúng vậy, 3 triệu cân lương thực. Ba triệu cân lương thực. 3 triệu cân lương thực. Chí Huy, anh cậu đúng là to gan thật. Miệng sư tử há to luôn. Tư Lữ, năm nay Thanh Nguyên được mùa lớn. 3 triệu cân gạo đó, chúng ta đâu phải không có nổi. Chuyện có lợi cho cả hai bên thế này, tại sao lại không làm? Chí Huy, không phải anh tiếc gì 3 triệu cân gạo này đâu. Chỉ dựa vào vài câu nói của Chu Vệ Quốc mà đòi lấy từ tôi 3 triệu cân gạo. Nhỡ đâu hắn nói mà không giữ lời thì sao? Chẳng phải tôi mất hết mặt mũi à? Anh cũng biết Chu đoàn trưởng, người làm việc ngay thẳng, nói là làm. Anh ấy đã nói như vậy thì chắc chắn sẽ không thất hứa. Tôi lấy cái đầu mình ra bảo đảm. Lại cái đầu nữa. Cái đầu của cậu để mà đánh Nhật chứ. Tôi cần nó làm gì? Cậu à, nếu không phải tôi hiểu rõ cậu thì nhìn cách cậu bên Chu Vệ Quốc thế này, tôi đã tưởng cậu là cộng sản rồi đấy. Không hiểu nổi, Chu Vệ Quốc kiếp trước tích được phúc gì mà có được người em tốt như cậu. Ý của ngài là... Đồng ý rồi, đúng, đồng ý.
Ai bảo trong tay hắn có thứ chúng ta cần chứ? Vụ này giao toàn quyền cho cậu phụ trách. Trong vòng 5 ngày, tôi sẽ cho thương hội chuẩn bị đủ lương thực. Nhưng nhớ kỹ, đã là làm ăn thì phải có quy tắc. Trả trước một nửa, xong việc mới trả nốt phần còn lại. Sau khi giao hàng xong, thanh toán nốt. Cảm ơn Tư Lữ. À, Chu đoàn trưởng còn một điều kiện nữa. Điều kiện gì? Chuyện này rất quan trọng. Điều kiện là trong toàn bộ lữ đoàn cảnh bị Thanh Nguyên, ngoài anh và tôi ra, tuyệt đối không được để người thứ ba biết. Cũng đúng, việc này càng ít người biết càng tốt. Nhưng mà nói thật, nếu Chu vệ quốc giữ lời thì 3 triệu cân gạo này đưa cho hắn cũng chẳng thiệt thòi gì. Đoàn trưởng, lúc đầu anh bảo chỉ xin 2 triệu cân gạo mà, sao giờ lại thành 3 triệu rồi? Gọi giá cao rồi mặc cả xuống. Cậu không hiểu sao? Ra giá ấy mà tất nhiên phải hét cao chút. Còn trả bao nhiêu phải xem thằng Thang Bệnh đó biết làm ăn không thôi. Anh nghĩ hắn sẽ chịu đưa gạo chứ? Tôi có một bảo bối trong tay, có món đó rồi. Làm ăn kiểu gì cũng xong hết. Bảo bối à? Ngài còn giữ bảo bối gì thế? Đoán xem, tôi, đoàn trưởng, Miyamoto, mời vào. Báo cáo chỉ huy, các cứ điểm trên tuyến phong tỏa Thái Phong và Lãi Dương, tính đến rạng sáng nay, toàn bộ tình hình bị tấn công đã được tổng hợp xong. Đọc đi. Từ 2 giờ sáng ngày 10/9 đến 5 giờ sáng ngày 15/9, tuyến phong tỏa số 1 và số 2 hướng Thái Phong Lãi Dương, tổng cộng có 37 cứ điểm bị tấn công, với 58 cuộc tập kích xảy ra, khiến tuyến phong tỏa thứ nhất ở hướng Thái Phong. Tuyến phong tỏa thứ nhất hướng Thái Phong có 7 cứ điểm, tuyến thứ hai có 4 cứ điểm đều bị phá hủy hoàn toàn. Còn hướng Lãi Dương, tuyến phong tỏa thứ hai có 1 cứ điểm, cũng bị tiêu diệt hoàn toàn. 11. Cậu thấy tình hình này thế nào? Theo ý tôi, dựa theo báo cáo tổng hợp hiện tại, mục tiêu chính của quân Bắc Lỗ Hổ Đầu Sơn là tuyến phong tỏa khu vực Thái Xương. Thế Chu vệ quốc tại sao lại tấn công vào hướng Thái Phong? Thuộc hạ không rõ. Chu vệ quốc làm rùm beng đến thế, chắc chắn không phải không có lý do. Trong binh pháp có câu thực giả hư chi. Theo tôi, hướng Thái Phong chưa chắc đã là mục tiêu thật sự của hắn. Vậy theo ngài, mục tiêu thật sự của Chu vệ quốc là gì? Tôi cũng không biết. Nhưng chẳng phải ngài luôn tự cho là rất hiểu Chu vệ quốc sao? Tôi từng nghĩ mình hiểu hắn lắm chứ. Nhưng sau thất bại ở Hổ Đầu Sơn, tôi mới nhận ra thật ra tôi chẳng hiểu hắn chút nào. Mà ngược lại hắn lại hiểu tôi rất rõ. Kẻ địch đáng sợ nhất chính là người mà ta không hiểu, nhưng hắn lại hiểu rõ ta. Nhìn xem, bao nhiêu là lương thực này, đúng đó. Chỗ này ăn cũng phải được lâu lắm mới giúp chuẩn luôn. Tôi làm cả năm chưa chắc kiếm nổi từng này, đúng rồi. Lão Quách. Chào chào, khỏe không? Lão Lỗ, nhanh lên, nhận lương thực đi. Chuyện gì đây thế này? Đây là chuyện giữa đoàn trưởng Lưu và Chu đoàn trưởng các anh thống nhất rồi. Đoàn trưởng Lưu nói, theo ý của Lữ trưởng Thang thì theo như thỏa thuận ban đầu, lương thực sẽ ứng trước một nửa, xong vì rồi sẽ gửi nốt phần còn lại. Khoan, gì mà một nửa với một nửa, anh nói thẳng xem là bao nhiêu đi. Trong giấy biên nhận ghi rõ rồi, 1,5 triệu cân. Trời đất ơi, ký nhanh lên nào, tôi còn phải đi 2 chuyến nữa, mau ký đi. 1,5 triệu cân gạo. Không biết vụ làm ăn gì mà to thế này. Là 3 triệu cân, giờ mới giao một nửa thôi. 3 triệu cân lận đó